Kính chào tất cả quý vị và các bạn nhé. Thì hôm nay mình sẽ chế một cái tay kẹp hòn thông minh các bạn nhé. Dựa trên một cái bộ khung của cái tay kẹp hòn này. Thì cái tay kẹp hòn này bọn nào đã từng sử dụng rồi thì nó rất là phế đúng không? Thứ nhất là cái chỗ này nó bị lơ các bạn. Cái thứ hai đó là cái chỗ này nó yếu nhé. Chúng ta kẹp những cái vật nặng là nó bị căng vanh cái chỗ này. Đó, nên là mình sẽ làm lại cái tay kẹp hòn này và cái chỗ cái lớp này thì khi chúng ta xoa lên ấy thì nó lại bị che mất cái chỗ chúng ta thao tác đi. Nói chung là nó rất là phế và hôm nay mình sẽ chế lại nhé. Mình sẽ tận dụng những cái món đồ cũ này. Thì đầu tiên đó là một cái máy quạt hút khói. Đấy, chúng ta hút những cái khói độc, khói thiết đi. Đấy, mình sẽ tận dụng những cái lỗ như thế này để mình chế thêm những cái tấm những cái con led vô các bạn nhé, để chúng ta xoa cái mạch luôn cho nó rõ ràng hơn để chúng ta làm cho dễ. Cái thứ hai đó là mình sẽ sử dụng một cái tắp lô như thế này nhé, để mình làm cái đế dưới đó, để cái đế này lên đó. Tiếp theo là một cái mạch như thế này. Một cái mạch như thế này á là một cái mạch boot up lên 7V, 9V hoặc là 11V đấy, tùy theo chúng ta bấm. Và nó kim theo cái chức năng là sọt xả các bạn nhé, bảo vệ sọt xả luôn đấy. Rồi thì tiếp theo là những cái món đồ linh tinh thôi, ví dụ như pin rồi dây nhợ các kiểu nhé. Thì mời các bạn xem cái quá trình mình làm các bạn nhé.
Ok các bạn nhá, thì cuối cùng cũng xong các bạn đấy. Cực kỳ là nhỏ gọn luôn. Cái tay màu đỏ bên này á là để nó kẹp những cái bo mạch nặng các bạn à, còn cái tay bên này này có lò xo mình thiết kế như thế này này đấy, nó có sự cơ động á, là để mình kẹp những cái bo mạch, nói chung là mình phụ cái lực cho nó đấy, hoặc là mình làm những cái thứ mà nó có càng tính cơ động. Lúc đầu là mình dùng dây nó rất là lằng nhằng, dây to á, nhưng mà sau này mình đổi lại dây các bạn nhé, để mình đi cái dây này cho nó gọn. Cái quạt đây của mình nó có 3 chế độ các bạn nhé, đấy thì mình bật cho bạn xem này. Chế độ này là 7V, 9V và 11V nhé, nó thổi kinh lắm các bạn, nó hút kinh lắm đấy. Thì ở phía mặt dưới này mình làm cũng gọn lại các bạn à, đấy cũng bấy nhiêu thôi nhá, nhìn nó cũng rất là đơn giản. Thì có sọt đòn quần luôn đấy. Một cái sản phẩm độ chế cũng khá là thú vị. Thì các bạn thấy video của mình hay nhá, cho xin một like, một subscribe. Hẹn gặp lại các bạn trong những video khác nhé, bye bye.